đây là tao trong giờ anh Văn. Cái gì đây chú Đai? Mẹ ngâm. Thành phố Hồ Chí Minh rất ngon. Không biết. Không biết. Sao không biết tao đang nói gì? Biến thân Haizoku. Gokaiger. Siêu nhân đỏ. Siêu nhân xanh. Siêu nhân vàng. Siêu nhân lục. Siêu nhân hồng. Siêu nhân bạc. Những chiến binh. Cách để làm nét mặt thân thiện, tránh bị hiểu lầm là chảnh cún. Bước 1, hãy mở mắt một cách hờ hững. Bước 2, hơi nhớn chân mày và lỗ mũi mở to để tạo cảm giác gần gũi ấm áp. Cuối cùng, hãy mỉm cười và không hé răng nhé. Như vậy là chúng ta đã có một gương mặt thân thiện rồi. Chúc các bạn thành công. Chơi khéo đó, nói khéo em mập đó. Lên đây nói vậy thôi chứ mấy là nói em ăn như mèo hửi. Mèo hửi là sao? Ăn như mèo hửi, con mèo kén ăn đó. Lên đây là dùng từ hoa mỹ đó. Ngon đó. Em tô màu mắt của em màu xanh, môi tròn son màu đỏ, em không cần bước mà lăn vòng quanh. Trong một căn phòng nhỏ Netflix từ sáng đến tối, em thiêu đi ánh sáng mặt trời. Ăn trưa rồi xong ăn tối, anh shipper cũng đã quen mặt rồi. Nhiều khi tôi nghĩ là mấy bà lớn bà ngộ lắm.